sĩ. Mở cho một bài nhạc nhảy coi. Vô. Bập bùng, dẹp dìu nắm tay.
cháy lên tình yêu. Mong cao sang chỉ mong ngày kết duyên cao trọng, mong cho mai sau ta luôn bên nhau nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông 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 ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn đừng rầu đừng lo có em đây mà em hiền, ba em không có anh có chi lo. Em sẽ theo anh về về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về về làm dâu miền Tây, ba em khoái anh rồi em không nói anh em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm đó mình ơi.
cưới hồng chốt nha. Yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à? Gặp đã là duyên, thôi mình sẽ cái phận. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em, ba chữ dễ ẹt, ai nói mà không được. Như anh nè, lấy anh không chào cáo anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới, dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối. Tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Cổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới. Chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng, ngày thành hôn của đôi ta. Cô chú bác gì sao ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì, chồng ơi tới luôn. Anh cứ chơi hết mình, xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông dưới vui mừng. Ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Vì là vì bên anh mình băng qua cánh đồng xanh. Đồng xanh nhắm chứa tình em trong một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em coi anh rồi em không ơi anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, tình lắm. Thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết thương, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương. Là em nói nghe nè em thương anh lắm đó mình ơi. Nhận vàng anh đeo đi về nhà anh sẽ dắt em theo. Hôm nay anh dắt em về ra mắt tia mai dưới quê. Ai cũng khen là em xinh đẹp nhất trong vùng. Em có bằng lòng lên xe bông làm vợ anh không? Tình này trao em anh cứ yêu em thật lâu. Có nhau trong vòng tay cuộc đời này đẹp biết mấy. Tình yêu này luôn nóng cháy ngất ngây như trên trời bay. Hạnh phúc đôi ta cùng nhau dừng xây tương. Đời còn nhiều trong gai anh những cho em bờ dài. Sẽ dắt em theo. Hôm nay anh dắt em về ra mắt tia mai dưới quê. Ai cũng khen là em xinh đẹp nhất trong vùng. Em có bằng lòng lên xe bông làm vợ anh không? Tình này trao em anh cứ yêu em thật lâu. Có nhau trong vòng tay cuộc đời này đẹp biết mấy. Tình yêu này luôn nóng cháy ngất ngây như trên trời bay. Hạnh phúc đôi ta cùng nhau dừng xây tương lai. Dù đời còn nhiều trong gai anh cho em bơ dài. Em ơi thầy bói nói là năm nay mình sinh con trai là làm ăn nào phát tài. Vậy thì mình chơi tới luôn đi. Đông người niềm vui còn giàu nghèo thì không có luôn. Có nhau trong vòng tay cuộc đời này đẹp biết mấy. Tình yêu này luôn nóng cháy như trên trời.
Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng.
anh có rất nhiều người. Em ơi anh muốn nói là anh yêu em không bao giờ dối trá. Ta bên nhau dù có ở nhà lá, yêu thì nhất mình là sức gần nhau. Thùng gia cho ta gần nhau, bao dứt giả cũng luôn có nhau. Thầy bói phán rằng mình đang có tháng, rồi mình lên xe bom nhìn nhau tới sáng. Ở nhà lá có nhiều hoa, ta bên nhau dù cùng nhau hát ca. Rủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Cuộc chơi còn vui, bia chưa kịp khui cứ hết bần. Chuyện kia từ từ tính xa. Mẹ cha đừng lo, tương lai sẽ có con nhau ngoan hiền cùng đàn cháu thơ. Đi đâu ai cũng hỏi tới bao giờ mày kết hôn. Hãy ơi lo chi sớm mới ba chục từ từ tính sao. Chỉ một câu hỏi suốt ngày hỏi tới hỏi lui, còn ở bên ai thế nào là chuyện của tôi. Mình còn ham chơi quá trời, bạn bè nó treo coi những ngày mai cưới giờ. Ê đừng nói xui, cuộc chơi còn vui, bia chưa kịp khui cứ hết mình. Chuyện kia từ từ tính xa. Thank you.
Thank you.
sao lòng anh cứ thấy bồi hồi. Dáng nhỏ xinh nhưng sao lấp đầy tim anh, bờ môi ánh mắt này chỉ có thể là vợ anh. Bao lần gặp nhau tình đã trao, không biết em thấy anh thế nào. Anh chẳng ngon cao nhưng em gật đầu, tình này anh trao em thấy sao. Mình cùng bên nhau mai về sao anh hứa mang đến em cao trầu. Em có bằng lòng anh làm chồng trọn đời che chở em hồng nơi cánh đồng xanh. Tình anh và tình em bên mái tranh, gian khó không lo em hãy yên tâm vì đã có anh đây rồi. Có nhiều cầu ghé đưa tình ta đến bên bên bờ yên ngầm. Câu hát câu hò này dành tặng em đó. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
xuôi như chú chim vừa qua. Ngày vui lại lên sao lòng thấy cô đơn lạ thường. Ngày em rời xa tôi chỉ thấy trái đất đôi xa buồn ơi. Xuống phố bóng thấy tóc thoáng sáng ai vừa qua. Anh cứ ngỡ bóng dáng mái tóc lát hương người xưa. Thì ra mình say nên đường bóng dáng chưa trở về. Chiều đông người qua sao chỉ thấy trái đất chỉ tình mình ta. Nụ hôn chưa ngọt môi chân rời mau nghe lòng nhớ. Bàn tay buông rời mau ngăn để rời nghe lòng trong. Rồi em quay mặt đi con đường không em buồn thân. Em buông lời bao yêu thương ấy cho đến trên mơ. Ngôi con ghép mắt vẫn nơi chưa riêng mình ta. Có nỗi nhưng anh mới biết trái ngang đời ta. Ngày em rời xa không lời nói chưa đi vội vàng. Để tự mình đau ôm hình bóng đau cay chưa vì mình ta. Xong làm sao dù cho có sang giàu. Thế nên anh về anh thưa má ba hẹn ngày đi qua nhà. Em xin kết tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em, anh thương em thương nhất trên đời. Dù giật đôi sao giờ anh để chẳng dối đưa lời. Ngọt vui mình cùng chia sớt. Ta thương nhau trước sau như một. Rồi mình tòa tè tu tí mai sau đón thêm đàn con. Em ơi anh thương em lắm. Một ngày lành trong năm anh sẽ qua anh rước em về. Và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Đinh đang tàu nổ rôn đài từ đây tiếp xe theo chàng.
đời này không có em thì anh đây biết sống làm sao, dù cho có sang giàu. Thế nên anh về anh thưa má ba, hẹn ngày đi qua nhà em xin kết tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em, anh thương em thương nhất trên đời, dù giật đôi sao giờ anh đây chẳng dối nửa lời. Ngọt vui mình cùng chia sớt, ta thương nhau trước sau như một, rồi mình tò te tu tí mai sau đón em thằng cu. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm, trong một ngày lành trong năm anh sẽ qua anh thương em về. Và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê, đinh đang tàu nổ rôn đang từ đây tiếp xe theo cha. Vô là vô là vô, ngày vui mình cùng nâng ly nhâm tay vu thế càng chén ru tình. Say là say là say, ngày vui mình cùng say đi, để năm sau mình đón bé trai đầu lòng. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm, chọn một ngày lành trong năm anh sẽ qua anh thương em về. Và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê, linh đang tàu nổ rôn đang từ đây tiếp ở bên. Sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em vì làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngày chi một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Tài gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em vì làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngày chi một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ dầu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về dinh, anh hứa yêu em mãi chung tình. Mãi chung tình cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dịu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chẳng ý nghĩa gì, thế nên anh phải cố gắng.
gắng. Bông ba ngoài kia chục năm giờ cũng đã có dư gom về quê cưới nàng. Mời em đi về quê anh, treo xuống Ba La, ngoài xa đá ngoài hồ cá mình cũng ra. Được nhìn em luôn cười vui là đời ăn mãi luôn an bình. Muốn em là má của con anh ở sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bãi thiên đình nhì bãi cao đường, cụ thể giao bãi đêm nay ta sai ta. Chân chất dân nhà anh cứ đi bằng chân đất không sao, trưởng đoàn thân nhất lũ nhóc mang bên giống qua đèn cần tất lâm vô miền Tây không có như còn phải dễ, chỉ cần gật đầu anh luôn luôn cho phải lễ. Ba con lỗi sớm hồi bao em tai ghế, một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê. Vậy nào người ơi ga ghế, dậy đi dậy đi dậy ăn cái mình về tới nhà cũng vui vẻ tốt đẹp. Và cũng xin kính thưa với tạp kho nhà gái, thì họ nhà trai chúng tôi cũng xin đón tiếp nồng nhiệt. Phần thứ hai thì trong cái phần cho cháu được kính lễ thì ở bên họ nhà trai được chế cái phần kính lễ ông bà quá cố và ông bà sanh tiền thì bên họ nhà trai chế. Thì giờ nhiêu đó thì mời quý ông để dùng nước, thì sau dùng nước xong thì cũng mời ra để gặp tiệc dùng bữa cơm ở bên gia đình nhà trai. Cô dâu Lê Thò của chúng ta ngày hôm nay. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, tình yêu của đôi bạn trẻ đã trải qua 3 năm tháng chờ đợi, trải qua bao lần hò hẹn dưới đêm thầu, để rồi họ tìm thấy nhau, một tình yêu trong sáng, hồn nhiên và quý nhau trên đường đời. Vâng, và ngày hôm nay là ngày 1 tháng 3 năm 2024, nhằm ngày 21 tháng Giêng năm Giáp Thìn, là một ngày đẹp trời mà ông bà ta thường gọi đó là ngày hạnh phúc. Ngày hạnh phúc của chú rể Lê Hùng cùng với cô dâu Lê Tho của chúng ta được sánh diện bên nhau. Ông Tơ bà Nguyệt đã khắc lên 4 chữ vàng, đó là trăm năm hạnh phúc. Vâng, và niềm hạnh phúc này được nhân lên gấp bội phần khi có mặt đông đủ có tất cả quý vị khách quý và quan viên hai họ ngày hôm nay. Vâng, và ngay bây giờ, và xin mời tất cả quý vị khách quý và quan viên hai họ hãy hướng mắt về cổng chánh của chúng ta để cùng chào đón đôi tân lang tân gia nhân xinh đẹp nhất, sảng ngời nhất, hạnh phúc nhất ngày hôm nay. Vâng, xin kính mời chú rể Lê Hùng cùng với cô dâu Lê Thò tay trong tay, vây kề vây tiến tới lễ đài. Xin tất cả hãy dành cho đôi gương một tràng pháo tay thật lớn để đưa đôi gương tiến đến đài hoa hạnh
đầu nghề nghiệp ở khu tây, mẹ cha đã định em về với anh hết rồi, áo tím áo xanh, giờ thì em đã có anh là chồng. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị khách quý và quan viên hai họ, quý vị đã nhìn thấy hiện diện trên sân khấu bây giờ đó là đôi tân lang rất xinh rất đẹp, phải chăng chúc xinh chúc mộc đầu đình, em xin em đứng nơi nào cũng xinh, quả là nam thanh nữ tú. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, từ lúc biết nhau, quen nhau, yêu nhau thì chú rể Lê Hùng của chúng ta cũng đã từng mơ ước anh còn son, em cũng còn son, ước gì ta được làm con một nhà, ước gì anh lấy được nàng để anh mua gạch bát tràng về xây, xây dọc rồi lại xây ngang, xây hồ bán nguyệt cho nàng rửa chân. Vâng, và niềm ước của anh ngày hôm nay đã trở thành hiện thực. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, từ ngày xa xưa ông bà ta có câu: con người thì có tổ có tông, như cây có cội, như sông có nguồn. Cây có cội thì mới đâm chồi nảy lộc, nước có nguồn thì mới bể cạn sông sâu. Quả thật con người ta khi sinh ra và lớn lên ai cũng có tổ tiên, ông bà cha mẹ, thì chúng ta mới có được một ngày vui, một ngày hạnh phúc như hôm nay. Lên non mới biết non cao, nuôi con mới biết trăm đường gian nan. Biển mênh mông không đong đầy bằng lòng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Từng tạo sớm hôm mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả tấm thân gầy che chở cho con. Vâng, và trong ngày vui trọng đại hôm nay, để đền đáp lại công lao dưỡng dục của đấng sinh thành, ngay sau đây em xin được mạn phép giới thiệu đại diện chủ hôn của hai gia đình bước lên sân khấu cho đi quân ương dâng lên cha mẹ mình những ly rượu nồng để tỏ lòng hiếu kính. Vâng, và ngay bây giờ dì xin được mạn phép giới thiệu đại diện về phía chủ hôn Hòa Nhà Trai, và con xin kính mời ông bà Lê Văn Đô, Nguyễn Thị Bé Bảy, ấp Năm, xã Đốc Minh Kiều, huyện Tháp 10, Đồng Tháp là song thân của chú rể Lê Hùng, vinh dự là đại diện chủ hôn Hòa Nhà Trai. Xin mời đại diện chủ hôn Hòa Nhà Trai bước lên sân khấu, và bên cạnh đó cũng không kém phần sang trọng và lịch lãm đó là về phía đại diện chủ hôn Hòa Nhà Gái. Và con xin kính mời ông bà Lê Văn Thiện, Nguyễn Thị Lê, ấp 2, xã Bình Tấn, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp là song thân của cô dâu Lê Hoa, vinh dự là đại diện chủ hôn Hòa Nhà Gái. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị khách quý và quan viên hai họ, hiện diện trên sân khấu bây giờ đó là Hòa Nhà Gái hân hoan mừng rễ thảo, nhà trai hớn hở đón dâu hiền, hai bên cha mẹ xum vầy, anh đi làm rễ, em về làm dâu. Vâng, và ngay sau đây xin cho phép đại gia đình chúng tôi gửi đến lời chào trước hết ra mắt toàn thể quý vị khách quý và quan viên hai họ, và lời chào này cũng thay lời đại gia đình chúng tôi gửi đến tri ân cảm ơn tất cả quý vị khách quý và quan viên hai họ đã nhín chút thời gian quý báu và ngọc của mình tụ họp về tư gia họ nhà trai chúng tôi để chúc mừng cho hôn lễ của chú rể Lê Hùng và cô dâu Lê Tho của chúng ta được trăm năm hạnh phúc. Vâng, và trong quá trình tiếp đón cũng như tiếp đãi về phía đại gia đình chúng tôi cùng với những người thực hiện chương trình âm thanh ánh sáng Minh Giang và dịch vụ nấu ăn Mộng Long phục vụ có điều chi sơ sót, mong tất cả vì những tình cảm ưu ái dành cho đôi quyên ương, dành cho đại gia đình chúng tôi mà hãy thương tình bỏ qua cho. Vâng, và ngay sau đây lời chào của đại gia đình chúng tôi gửi đến ra mắt và thay lời tri ân xin được phép bắt đầu. Dạ vâng, và kính thưa toàn thể quý vị khách quý và quan viên hai họ, để đôi quyên ương Lê Hùng và Lê Thọ của chúng ta có được một ngày vui, một ngày hạnh phúc trọn vẹn mỹ mãn hôm nay đó là nhờ sự tác hợp từ phía hai bên gia đình, và trong ngày vui trọng đại này hai con cũng muốn dâng lên cha mẹ mình những ly rượu nồng để tỏ lòng hiếu kính. Vâng, và ngay bây giờ xin mời cô dâu và chú rể dâng rượu cho chủ hôn họ nhà trai trước. Kính dâng ly rượu song thân chứng minh con trẻ đền ơn sinh thành, ngày nay nguyệt lão sẵn dành, cảm ơn cha mẹ tác thành cho con. Đức làm cha tựa như non thấy, nghĩa mẹ hiền hơn cả biển ngoài xa, dù cho dâng cả cuộc đời cũng không trả hết ơn người sinh ta. Dù trăm phần trăm ta chúc mừng cô dâu mới, dù trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể hòa. Trong ngày vui trọng đại hôm nay thì ngoài những ly rượu hiếu, rượu tình, rượu nghĩa của hai con kính dâng lên cho ba mẹ, thì hai con cũng sẽ có những cái hành động cụ thể để thể hiện lòng kính yêu, sự kính trọng của hai con đối với ba mẹ của mình. Đó là một cái ôm và một cái hôn. Ngay sau đây thì chị Dầu xin mời cô dâu trước ạ. Cảm ơn ba bà mẹ đã có công sinh thành dưỡng dục
cảm ơn ba và mẹ đã cho con có được một ngày vui, một ngày hạnh phúc trọn vẹn như hôm nay. Từ nay không có con bên cạnh, xin ba mẹ hãy gắng giữ gìn sức khỏe, sống vui sống khỏe cùng với con cháu. Và hai con xin hứa sẽ sống thật hạnh phúc để cho ba mẹ được an lòng. Xin mẹ từ nay hãy coi con như là con gái. Xin mẹ hãy dạy cho con 8 chữ vàng của người phụ nữ Việt Nam: tam tòng tứ đức, công dung ngôn hạnh. Cảm ơn vì con sinh thành dưỡng dục của ba. Và xin ba mẹ từ nay sống vui sống khỏe, chúng con xin hứa sẽ sống thật hạnh phúc để cho ba mẹ luôn được an lòng. Cảm ơn ba và mẹ đã cho mình một cô dâu tuyệt vời như ngày hôm nay. Xin chúc cho tình thông gia ngày càng chắc chặt, nghĩa thành dâu hơn nữa. Và con mời ba mẹ xuất phạt giờ tiền cùng với tất cả quý vị khách quý và quân viên hai họ. Được sang bên đất thanh hạnh phúc, tình yêu em đất thanh cả ly đầy. Anh nắm tay em ta trước đây nhịp liên mật ngọt, những như một chạy trăng, bởi như tình yêu của đôi hương đang chạy trăng hạnh phúc. Vâng, và xin mời tất cả quý vị khách quý và quan nhân họ cùng nâng ly lên để chúc mừng cho đôi hương cho năm hạnh phúc được không ạ? 3, 2, 1, chúc mừng. Kính thưa toàn thể quý vị khách quý và quan viên hai họ, thì ông bà ta có nói rằng hôn nhân là đích đến của một tình yêu chân thành. Vâng, và trong ngày vui trong đại hôm nay thì tất cả những người thực hiện chương trình cũng như là tất cả quý vị khách quý và quan viên hai họ cũng muốn đôi người chúng ta thể hiện một tình yêu chân thành qua một nụ hôn thật ngọt ngào, thật thấm thía. Quý vị có đồng ý không ạ? Dạ đồng ý, cho anh chào tay lớn hơn ạ. Dạ vâng, và trước khi hôn á thì chị giờ nói như thế này, ông bà ta có chỉ là ba vị trí hôn trong ngày vui trọng đại hôm nay, nếu như mà chú rể hôn vào vị trí nào sẽ ứng với số con của đôi quê hương trong tương lai sau này. Ông bà ta có chỉ rằng trong ngày vui này, nếu chú rể hôn vào trán cô dâu thì sau này cô dâu và chú rể sẽ có một đứa con trai, năm đứa con gái. Dạ, nếu mà trong ngày vui này chú rể hôn vào tay cô dâu thì sau này cô dâu và chú rể sẽ có một đứa con gái, năm thằng trai. Dạ, và nếu mà trong ngày vui này mà chú rể hôn vào bờ môi ngọt ngào của cô dâu thì sau này cô dâu và chú rể sẽ có một đứa con trai, một đứa con gái. Vậy quý vị cùng với cô dâu chú rể nghe rõ vị trí hôn. Vậy giờ cho đôi quyền ương chọn vị trí hôn đi ạ. Dạ chú rể nói hôn môi đi để có một con trai, một con gái. Ba mẹ ơi, ba mẹ có đồng ý là có một con trai, một con gái không ạ? Dạ có, cho con chào khóa tay đi ba mẹ ơi. Hai tay cô dâu để vào phần cứng nhất của chú rể. Dạ bờ vai, em nói bờ vai mà. Dạ. Hai tay của chú rể để vào phần mềm nhất của cô dâu. Dạ đó là phần eo. 3, 2, 1, bắt đầu. Môi, dạ môi, cho chào khóa tay đi quý vị ơi. Hôm em chút để dành, hôm em chút để phần em thôi. Vâng, và nụ hôn thật ngọt ngào của đôi quyên ương cũng đã khép lại chương trình nghi lễ trong ngày lễ trọng đại hôm nay. Xin gửi đến lời chúc đôi bạn trẻ trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê. Bên cạnh đó giờ cũng xin gửi lời chúc đến tình tham gia giữa hai nhà ngày càng kết chặt nghĩa thân giao. Xin chúc sức khỏe tất cả quý vị khách quý và quan viên hai họ. Chúc tất cả có một buổi tiệc thật vui, thật ấm áp và thật ngon miệng. Xa vời mong sao
sung quá trời. Lâu lâu thì mới có ngày vui, nhạc lên thì mình quậy chơi sao cho rã rời. Nè cô ba, có thương thì cô cứ nói ra để tôi biết, mà còn chuẩn bị cao trâu mâm quả để mà mang qua. Nếu mà cô ưng á thì mình tiến tới, sang năm tôi nước cô về làm hôn thê. Cây cuốn làm ăn bấy lâu chỉ một bệnh, tụi nhỏ nó cứ hỏi là tôi cũng đông ghê. Gác lại một bên nào tôi cùng nâng chế, chúc tôi người chồng số một đời vàng son. Hạnh phúc trên đời mấy ai mà có được, chỉ mong cho tụi nó quay qua cùng đàn con. Cô dâu xinh xinh ai có khen tình mết quan gì, khi yêu anh hứa sang năm xin mát xin ba la nước em liền. Anh chưa thể nào ngừng nhớ em. Thôi đưa bàn tay anh nắm, anh thương em nhiều lắm. Anh viết bài hát cho em thật lòng son sắt trăm năm. Hai ta trồng rau nuôi cá, sống chỉ căn nhà lá. Mai này khâm khá anh sẽ cố gắng xây nhà cho em. Để anh rước con dâu hiền ngoan thì với cha mẹ bằng. Làm đám cưới cho hai thì con thì có chi để tiền bằng. Đầu cao thêm sánh lê thì to, vui cái duyên trời cho. Thêm đứa trai đâu lòng là tuyệt vời qua có chi đùi. Một hai ba tháo hoa đi vui, hai bên cùng nâng ly ưng hấn đi. Tâm nói đêm nay không sai là không dễ. Rồi mai đây sẽ lo làm ăn, anh sẽ xây nhà to, lúa tóc chắc đây có. Cuộc đời mình sẽ ấm no tự do. Bao nhiêu thần rình nó hốt ngay, đồng ý rồi theo anh dắt về dinh cầu giang đóng đinh. Mai đây họ hàng mối duyên cho mình. Thôi đưa bàn tay anh nắm, anh thương em nhiều lắm. Anh viết bài hát cho em thật lòng son sắt trăm năm. Hai ta trồng rau nuôi cá, sống chỉ căn nhà lá. Mai này khâm khá anh sẽ cố gắng xây nhà cho em. Để anh rước con dâu hiền ngoan thì với cha mẹ bằng. Làm đám cưới cho hai tụi con thì có chi để tiền bằng. Đầu cao thêm sánh lê thiệt to, vui cái duyên trời cho. Thêm đứa trai đâu lòng là tuyệt vời qua có chi mà lô. Hai ba tháo hoa đi vui, hai bên cùng nâng ly ưng hấn đi. Tâm nói đêm nay không sai là không dễ. Rồi mai đây sẽ lo làm ăn, anh sẽ xây nhà to, lúa tóc chắc đây có. Cuộc đời mình sẽ ấm no
có chi đẹp bằng cầu cao. Em xanh lê thì to, ôi cái duyên trời cho. Thêm đứa cái đâu đông là tuyệt vời qua có chi đùa ngô. Hai ba tháo hoa đều vui, hai bên cùng nâng ly. Uống hết đi tân nói đêm nay không sai là không dễ. Rồi mai đây sẽ lo làm ăn, ăn sẽ xây nhà to. Lúa tóc chắc đây có cuộc đời mình xem nó tự do. Bye.
上手な sound。Oh,